một người phụ nữ có tên là Jack Collins cho biết đã hơn 1 tháng rưỡi trôi qua, nhưng kể từ khi dọn vào ngôi nhà mới này, gia đình cô đã có những linh cảm rất lạ. Gần đây nhất, vào một đêm nọ, trong khi cô đang tắm ở lầu trên, còn đứa con gái đang chơi một mình ở lầu dưới trong căn bếp, thì dường như đã có chuyện gì đó xảy ra với con bé. Và ngay khi điều bất thường xảy ra với mình, con gái cô đã chạy lên cho cô xem những gì đã xảy ra với nó. Để biết chính xác nguyên nhân sự việc, Jack Collins đã đi kiểm tra cảnh quay an ninh. Và cũng trong khoảnh khắc này, cô đã nhìn thấy những điều trùng hợp đến kỳ lạ này. But now at the casino, she's playing to avenge Paul's death. She lures Victor into a trap, letting him gain his confidence, win a few hands just to see what his tendencies are. But then she goes for the throat. Within 4 hours, Sally has cleaned Victor out, winning the entire $100,000. Frequently in a poker game like this, because the stakes are so high and emotions are so high, often these disputes are carried away from the poker table. You would become so angry that you would act out violently. Đang chơi thì giống như cô bé đã bị thu hút bởi một thứ gì đó, rồi đột nhiên nó dùng tay trái giữ chặt tay phải và chạy lên lầu tìm mẹ. Mẹ nói với cô rằng dường như có thứ gì đó làm nó đau. Và khi kiểm tra, cô nhận ra ngay trên cánh tay phải của con có một vết ửng đỏ lạ, giống như một vết bỏng nhẹ. Jack Collins giải thích nếu trước khi xảy ra sự việc không có những điều kỳ lạ này xảy ra, cô sẽ bớt lo lắng và sẽ cho rằng vết ửng đỏ này là do một con côn trùng gây ra. Nhưng để có thể tìm ra câu trả lời chính xác chuyện gì đã xảy ra với con mình thì cô đành chịu. Và đó cũng là lý do chính cô chia sẻ đoạn video này lên trang cá nhân. Hy vọng sẽ có ai đó giúp cô tìm ra câu trả lời. Không lâu sau, đoạn video của Jack Collins thu hút được nhiều sự hiếu kỳ. Và thật sự cũng có nhiều người nghĩ giống như cô trước đó. Vết ửng đỏ này khả năng cao là do một con côn trùng gây ra. Và cũng theo họ, sự việc này không hề liên quan đến những điều kỳ lạ xảy ra trước đó. Việc đồ vật tự rơi rớt trong nhà không có gì lạ cả. Tuy nhiên, một số người khác không nghĩ như vậy. Họ nói rằng chính họ cũng rất lo ngại mỗi khi đi tìm hoặc dọn vào một ngôi nhà mới, bởi họ không thể nào biết được trong quá khứ nơi này đã trải qua những gì. Và họ khuyên Jack Collins nếu muốn an toàn hơn thì cô ấy nên dọn ra khỏi ngôi nhà này, vì có thể đây là sự kiện đầu tiên và cũng là khởi đầu cho các chuỗi sự kiện lạ về sau. Nhưng để có cái nhìn khách quan và thực tế hơn, cá nhân bạn nghĩ sao? Những gì đã xảy ra là một điều gì đó đáng để họ cân nhắc khi sống trong ngôi nhà mới này? Hay đó chỉ là một sự cố thông thường do côn trùng gây ra? Hoặc có thể là một điều gì khác mà chỉ có bạn nhìn ra, không ai nhận thấy? Hãy cho mình biết nhé! Vào những ngày cuối tháng 10 năm 2024, một phụ nữ người Pháp có tên là Alex bắt đầu ghi lại những hiện tượng lạ và chia sẻ lên trang cá nhân. Cô cho biết rằng mình đã dọn vào ngôi nhà mới được hơn 2 tháng. Ban đầu, khi nhận thấy những điều không thể giải thích, Alex nghĩ rằng đó chỉ là các sự cố thông thường trong nhà, nên cô không bận tâm nhiều về chúng. Nhưng càng về sau, dường như mọi chuyện càng trở nên tệ hơn. Khi thì cửa tự đóng, lúc thì đồ vật rơi, và thậm chí các hoạt động kỳ lạ khác luôn xảy ra với cường độ liên tục thế này. À bientôt pour un nouveau concert. Alex nói rằng không rõ là sự trùng hợp hay những sự việc xảy ra có chủ đích, nhưng mỗi khi cô ở nhà một mình thì y như rằng những điều khó hiểu cũng diễn ra nhiều hơn.
Sau khi liên tiếp nghe thấy những tiếng động lạ, Alex nhanh chóng dùng điện thoại ghi lại những gì đang diễn ra. Nhưng chưa kịp bước ra khỏi phòng thì cái ngăn tủ kia đột ngột mở ra. Chưa dừng lại ở đó, không lâu sau khi cô ấy bước ra khỏi phòng, đi đến cầu thang dẫn xuống lầu dưới, bất ngờ những tiếng chân lạ này được nghe thấy, khiến Alex giật mình, đánh rơi cả điện thoại. Qua ngày hôm sau, cô nói rằng ban ngày ngôi nhà hoàn toàn bình thường, nhưng khi đêm đến, đặc biệt là lúc cô chuẩn bị lên giường, những sự việc lạ kia lại diễn ra. Bây giờ là đến cây đàn piano dưới lầu. Vừa bước chân ra khỏi phòng, dự định sẽ xuống lầu kiểm tra nhanh, nhưng chưa kịp thì Alex nghe thấy tiếng gọi Mommy giống như của con trai. Nhưng cô nói rằng giọng nói đó không phải của con trai cô, huống chi thằng bé đang ngủ và cô có thể nghe thấy tiếng ngáy của nó. Điều đáng nói là tiếng gọi đó vang ra tận 2 lần, nên không thể giải thích do cô nghe nhầm. Và thậm chí camera điện thoại cũng bắt được tiếng gọi này. Ngay khi tiếng gọi phát ra lần 2, Alex đã xác định được nó vang ra ở lầu dưới. Đó chính là lý do cô nhanh chóng đi xuống và tiến thẳng vào nơi để cái đàn piano. Cũng từ đây, những điều không thể giải thích xảy ra liên tục. Đầu tiên là cái tivi. Alex nói rằng nó chưa bao giờ bị nhiều sóng như vậy. Đây là lần đầu tiên nó bị như thế. Và ngay khi cô bước vào, tiếng đàn piano cũng dừng hẳn. Đang tập trung vào cái đàn thì bất ngờ kệ sách kế bên lần lượt rơi xuống sàn, khiến Alex giật mình. Vẫn chưa dừng lại, ngay sau đó là sự di chuyển bất ngờ này. Như thể đang có một người đấu năng ngồi trên đó và lắc lư theo nhịp vậy. Các video của Alex đã thu hút được rất nhiều sự hiếu kỳ. Thậm chí một trong số chúng đã có được những con số ấn tượng. Có một lượng người xem nói rằng những gì được Alex ghi lại hoàn toàn nằm ngoài sức tưởng tượng của họ. Họ không tin có thể các sự việc trên đã được dàn xếp tinh vi, có thể nhằm mục đích tạo ra các đoạn video kịch tính để thu hút người xem chắc. Bên cạnh đó, một số khác lại cho rằng Alex đang thật sự trải qua những hiện tượng vượt ngoài khả năng lý giải thông thường. Và theo họ, âm thanh, sự chuyển động cùng thời điểm diễn ra đều quá ngẫu nhiên nên khó có thể cho là trò dàn dựng.
Đặc biệt là các phản ứng của Alex quá chân thực để có thể nói rằng cô ấy đang diễn. Họ tin bên trong ngôi nhà của cô ấy đang có một thứ gì đó bất thường hiện diện. Và tất cả những gì xảy ra không đơn giản là những hoạt động lạ, mà còn là các chỉ dấu. Đến hiện tại, các video của Alex vẫn đang tạo ra nhiều cuộc tranh luận, nhưng vẫn chưa có bằng chứng chứng minh đâu là thật, đâu là giả. Vậy nên mảnh ghép này vẫn còn thiếu một phần quan trọng. Và mình nghĩ từ góc nhìn của bạn, biết đâu chính là mảnh ghép cuối cùng mà nhiều người vẫn đang tìm kiếm. Video này được ghi lại cách đây 4 năm trước bởi một camera an ninh bên trong một phòng khách, và sau đó được lan truyền rộng rãi đến tận ngày nay. Đi kèm theo đoạn video là một câu chuyện kể rằng sau khi tham gia một buổi tiệc Halloween tại một nhà tù bỏ hoang, một người phụ nữ có tên là Gardner đã cho biết dường như bên trong nhà cô cũng bắt đầu xuất hiện các sự việc không thể giải thích, đến mức họ phải dọn ra khỏi nhà để tránh né những điều kỳ lạ đó một thời gian. Trước đó, một camera an ninh trong phòng khách đã vô tình ghi lại khoảnh khắc mà với Gardner đó là một trải nghiệm cô không muốn có lần hai. Cô ấy nói rằng sau khi xem xong các chương trình yêu thích, hai vợ chồng cô đã ngủ luôn trên ghế sofa thì điều sợ gây óc này xảy ra với chân phải của cô. Help, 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 help! Help me! Help me! Help me! Help me! Get it off of me! Get it off of me! Get it off of me! Ah! Somebody grab my leg! Billy, help me! Help me! Somebody grab my leg! Billy! Ah! I hear you. I'm right here. God! Oh my god! Oh my god! Help! No! No! I don't know. No! I'm right here. I'm right here. I'm right here. Please, stop us. Lúc bấy giờ chỉ hơn 11 giờ đêm. Trong khi cả hai đang yên giấc thì bất ngờ chân phải của Gardner như thể đang bị kéo ngược lên bởi một thứ gì đó mà camera an ninh không thể lấy nét. Sự việc lạ diễn ra khiến cô ấy la hét, có vẻ như vừa đau vừa sợ. Ngay cả người chồng của Gardner cũng ngơ ngác và chỉ biết làm theo những lời cô ấy nói. Hãy giữ lấy chân, hãy kéo nó ra khỏi chân. Xem đến đây có thể bạn đã nhận ra lý do vì sao video này vẫn được lan truyền đến tận bây giờ phải không? Và cũng giống như bao video kỳ lạ khác, nó đã tạo ra nhiều cuộc tranh luận trái chiều. Một số người xem tin rằng Gardner đã thật sự có được một trải nghiệm thực tế có liên quan đến những thứ không thuộc về thế giới hiện thực. Vì theo họ, cách mà chân của cô bị nhắc lên không theo quán tính tự nhiên, cộng với phản ứng hoảng sợ thật sự của hai vợ chồng, khiến khả năng dàn dựng gần như bằng không. Thậm chí có nhiều người còn cho rằng việc hiện tượng lạ xảy ra sau khi họ rời nhà tù bỏ hoang rất có thể không phải ngẫu nhiên, mà là một dấu hiệu cho thấy thứ gì đó đã bám theo họ về nhà. Tuy nhiên, ở chiều ngược lại, những người nặng tính logic lại nghĩ khác. Họ cho rằng đó chỉ là hiện tượng rối loạn điện giải thông thường xảy ra trong vô thức, khiến cơ chân co giật đột ngột trông như bị kéo lên, và kèm theo cảm giác sợ hãi, nên phản ứng nhất thời của Gardner là hoảng loạn. Nhưng theo bạn thì nghĩ sao? Những gì Gardner đã trải qua chỉ là những phản ứng bình thường của cơ thể khi quá mệt mỏi, hay thật sự có một điều gì đó khó lý giải hơn đang diễn ra quanh cô ấy?
Help me! Help me! Help me! Get him off of me! Get him off of me! Get him off of me! Đã vài tuần trôi qua kể từ khi bức ảnh này được chia sẻ, đến hiện tại nó vẫn thu hút được khá nhiều sự quan tâm từ cộng đồng. Được biết, bức ảnh được chụp lại bởi một cô gái trẻ có tên là Kenny trong một chuyến đi đến Mexico với những người bạn. Kenny cho biết bức ảnh được chụp lại bằng một máy ảnh sử dụng một lần. Trong thời gian thực, cô và những người bạn hoàn toàn không nhận thấy có gì lạ xung quanh. Nhưng khi bức ảnh được rửa ra, dường như có ai đó hoặc một thứ gì đó xuất hiện ở phía sau, rất lạ. Nhiều người xem khác đoán rằng đó không phải là bóng người lạ. Rất có thể đó chỉ là bóng của một trong những ba cô gái, hay là một món đồ nào đó trong phòng mà thôi. Và thậm chí một số người trong cộng đồng nhiếp ảnh còn cho rằng hình ảnh ấy có thể là kết quả của hiệu ứng phơi sáng kép, điều khá thường gặp ở máy ảnh dùng một lần. Nhưng khi làm sáng bức ảnh lên một chút thì cái bóng đèn phía sau kia cũng dễ nhận diện hơn đôi chút. Không phải thiểu số mà đa số người xem đều nhận diện ra ngay. Đó là một người phụ nữ tóc ngắn ngang vai và dường như cũng đang vui vẻ cười tươi cùng với ba người bạn kia. Khi góc nhìn được nhận diện dễ hơn, một số người cho rằng rất có thể câu chuyện thực tế hoàn toàn khác so với những gì Kenny kể lại trước đó. Ví dụ như nhóm của họ có 4 người, nhưng vì muốn câu chuyện trở nên bí ẩn lôi cuốn hơn nên Kenny đã nói khác đi. Trên thực tế dáng người không rõ mặt mũi kia là một người bạn cùng nhóm. Và câu chuyện này trở nên thú vị hơn khi có một số người đặt ra những câu hỏi ngược lại, như là nếu những lời Kenny nói trước đó là thật thì sao? Tương tự như Kenny, trường hợp của Bright cũng khó giải thích không kém. Được biết, anh là một thợ xây dựng và trong những ngày làm việc bên trong ngôi nhà bà ngoại vợ, một nơi hoàn toàn không có người ở, đồ đạc bên trong cũng không còn. Nhưng vào một ngày, anh đã vô tình nhìn thấy điều này và có dùng điện thoại cá nhân ghi lại. Xem nha. Dường như có ai đó trong nhà đang dùng tay kéo rèm xuống nhìn ra ngoài. Nhưng điều khó giải thích ở đây là vào thời điểm ấy, Dry vừa bước chân ra khỏi nhà thì làm thế nào một ai đó lại có thể vào được bên trong khi cửa đã khóa. Vừa tò mò vừa nghi ngờ, anh ta đi ngược trở vào kiểm tra để xem chính xác đó là ai. Và một lần nữa, Dry không thể giải thích vì rõ là căn nhà vẫn trống rỗng, không hề có dấu vết của bất cứ ai vừa xuất hiện ở đây. Nhưng sự kỳ lạ chưa dừng lại ở đó. Dry cho biết mình có mua cho cô con gái một chiếc máy ảnh nhỏ đơn giản, và sau một tuần sử dụng, con gái anh đã chụp vô số các bức ảnh mà nó thích. Nổi bật trong số đó là một bức ảnh khiến Dry giật mình ngay lần đầu xem, vì nó rất giống bà ngoại vợ anh. Đến khi cho người bà cùng xem, bà ngoại nói rằng hình ảnh kia rất giống bà ngoại của bà đã qua đời vào đầu những năm 80. Dry nói anh không ngờ video của mình lại lan truyền nhanh đến vậy. Và có không ít người cho rằng video này của anh đã qua chỉnh sửa bởi công nghệ hiện đại AI. Và không lâu sau khi nhận được các bình luận ấy, Dry đã cập nhật thêm một video khác nhằm giải thích giúp mọi người có thêm thông tin để hiểu sâu hơn vào ngữ cảnh trong thực tế. Just wanted to do a quick update. I did not expect as people have called it, the creepy blind video to get as popular as it did. But here's to answer a few questions. People are saying that it's obviously squatters or it's AI. Well, it is neither. The reason I know it's not a squatter is because I've been working in the house about maybe 2.5, 3 months beforehand. And this was the last day of work in there. I just removed all my tools from the property. And when I say the house was empty, there was nothing. There was nothing in it. No furniture, no tools. I mean, there's nothing. It's an empty home. So seeing the blinds twitching from the corner of my eye is what made me go ahead and take the pictures that I did. I was actually trying to video it. But anyway, as soon as I seen this, I entered the home again, looked around in the closets, everywhere you think someone could hide. I mean, there's not many places, shower or whatever. I went to the building next door, retrieved a step ladder, went in there, looked up in the attic, and there was nothing. And that was a hard thing to do, let me tell you. I would rather have found somebody in that house because it would actually give me answers. Right now I have no answers.
But there's a lot of stuff that's happened in that house, and I'll be glad to share some of that with you if you want to. All right, you have a good day. Hope that answers a few questions. Thank you. Đến bây giờ những gì cho là kỳ lạ được Ray chia sẻ vẫn đang gây tranh luận. Nhưng từ góc nhìn của bạn thì sao? Sau video cập nhật của anh ta, bạn có tin vào những gì anh ta nói không? Hay tất cả những tình tiết này chỉ là một trò gian dựng có chủ đích? Hãy cho mình biết bạn nghĩ gì nhé. Nếu bạn thấy những phân tích này hữu ích, ngay trên màn hình bên trái là playlist với những video cùng chủ đề. Hãy chọn vào đó để khám phá tiếp. Và đừng quên đăng ký kênh, bật chuông để không bỏ lỡ video mới mỗi tuần. Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video tiếp theo với nhiều dữ liệu kỳ lạ và đáng phân tích hơn nữa.